Bộ cản trên thì gồm có 4 món, thì gồm có 2 bộ. Một là cái đao này, hai là cái hộc gió giả phía trước. Cái này mình chỉ là có dán thôi chứ mình không có khoan cắt đục khoét gì hết. Nhưng mà riêng cái thằng này thì mình phải khoan nha anh em. Thì cái sản phẩm này là được đặt ở vị trí này, ngay hộc gió giả trước của Limo. Để biết được vị trí khoan trùng với cái lỗ này thì đơn giản lắm anh em. Nếu mà có con keo giấy thì mình có thể sử dụng con keo giấy cho mình dễ thấy hơn nha. Ở đây là có một cái G, thì cái G này thay thế cho cái rập. Khi mà anh em đặt vô là nó khớp khít với cái sản phẩm luôn, đây nó không xê dịch được luôn. Thì cái G này được đục ở chính giữa, mình đã chia đôi cái G này ra rồi. Thì chính giữa đây có một cái lỗ, thì lỗ này là lỗ được cấy ốc ở bên trong. Thì anh em đặt lên, anh em dùng một cái bút đánh dấu ngay vị trí G nha anh em. Sau đó anh em so sánh từ góc này sang góc này, chia đôi ra là chúng ta có cái lỗ. Thì đi kèm bộ cản trước nó sẽ có 2 con ốc như thế này. Mình sẽ luồn tay từ phía dưới đi lên để mình đặt con ốc lọt ở phía cái lỗ này nha anh em. Đưa vô trong đây rồi mình dặn. Ở trên con ốc là mình có một cái lông đền nha anh em, để phân tán lực. Bây giờ mình sẽ đặt cái này lên. Sau đó sử dụng cái cờ lê 10 này để lòn vô bên trong rồi mình siết. Làm tương tự với bên còn lại luôn nha anh em. Thì mình siết ốc rồi nha anh em, rất là chắc chắn. Tại vì cái đập của mình là một cái G được cố định 2 đầu luôn. Bắt một con ốc thôi mà đã chắc cỡ này.